Hey buddy, mình là Hoàng, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh vlog của mình. Thì hôm nay mình sẽ làm một cái video về Notion làm được gì? Thì cùng theo dõi video của mình nhé. Bắt đầu nào. Ở tiêu đề video thì các bạn cũng biết thì vlog lần này mình sẽ chia sẻ về cái ứng dụng Notion. Và Notion mình đã ứng dụng được những việc gì khi mà mình sử dụng nó. Thì khi mà các bạn sử dụng iPhone nè, các bạn có một cái ứng dụng là Note. Hoặc là đối với Samsung thì các bạn có thể là có Samsung Note nè, hoặc là bạn sử dụng Calendar của Google, hoặc là Evernote, những cái ứng dụng mà hay ghi chú có thể lưu lại những cái thông tin mà các bạn muốn sử dụng. Nhưng sau khi mà mình sử dụng Notion thì mình có một cảm quan khác luôn các bạn ạ. Notion là một cái ứng dụng ghi chú, cơ sở dữ liệu, vân vân, rất là nhiều thứ luôn mà các bạn có thể làm trên cái ứng dụng này. Các cái nội dung nè, các cái mục mà các bạn muốn nhớ, hoặc là những cái điều mà bạn muốn nhắc nhở bạn có thể làm hết tất cả trên cái Notion này. Và đặc biệt nó rất là đơn giản và dễ sử dụng. Ngoài cái vấn đề là dễ sử dụng thì Notion còn đa nền tảng nữa. Các bạn có thể sử dụng trên Windows nè, macOS, hoặc là trên iOS, Android. Và đặc biệt các bạn có thể sử dụng trên trình duyệt web. Thì đối với mình nha, thì mình khá thích khi mà Notion tích hợp có thể sử dụng trên web được luôn. Bởi vì thay vì mà mình phải tải ứng dụng Notion vô cái máy tính của mình thì mình có thể dùng trực tiếp trên cái nền web luôn. Thì không phải tất cả các máy tính mà mình đều có thể tải về máy. Bởi vì nếu mình sử dụng cái máy công ty mình không thể nào tự tiện mình cài một ứng dụng nào trên máy, và mỗi lần mình muốn cài một ứng dụng nào đó mình phải được sự accept từ sếp nè, và sau đó thì IT họ đồng ý thì mình mới được cài vô. Và chắc chắn thì những cái việc mà cài những cái phần mềm khác vô máy thì rất là khó khăn, nên là mình rất là lo sợ, và Notion đã giải quyết được cho mình cái vấn đề này. Rồi, thì giống như cái nội dung mà mình chia sẻ là Notion mình làm được gì? Thì mình đã làm được 3 thứ trên cái ứng dụng này. Đầu tiên, mình sẽ ứng dụng nó vào công việc business của mình. Hai là mình sẽ ứng dụng một công việc personal. Ba là cái phần quản lý chi tiêu. Thì đây là 3 cái phần mà mình tâm đắc nhất và mình đang sử dụng trên Notion. Hiện tại thì mình chưa có suy nghĩ nhiều hơn, cũng như chưa có cái plan, một cái kế hoạch nào đó để ứng dụng thêm những cái công việc khác vào Notion nữa. Thì cái này nếu mà sau này mình có suy nghĩ và mình ứng dụng được gì thêm thì mình sẽ chia sẻ những video tiếp theo nha. Rồi thì nãy giờ mình cứ nói miệng như vậy không, các bạn chưa hình dung Notion là thế nào. Thì bây giờ mình sẽ chuyển qua màn hình máy tính nha, để các bạn cùng xem mình đã ứng dụng được những cái điều mà mình làm trên ứng dụng Notion này. Ok, thì đây là cái trình duyệt web mình đang sử dụng, và mình đã vô cái website là notion.so. Thì các bước mình đăng nhập mình sẽ bỏ qua nha. Nếu là các bạn nào mà bạn muốn mình làm chi tiết hơn từng bước một, lúc bắt đầu nè, và làm từng bước như thế nào thì các bạn chỉ chia sẻ giúp mình nha. Hiện tại mình chỉ giới thiệu là mình đã làm được những gì trên cái ứng dụng này thôi, và mình sẽ không có làm chi tiết tất cả 100% những cái bước mình làm trên đây. Thì nếu mà bạn nào mong muốn hoặc là thấy những cái phần nào mình hay mình đã thực hiện trên cái Notion này thì comment dưới video này nhé. Mình sẽ làm một video riêng về những cái mục mà các bạn yêu cầu mình. Ok, và trên đây là cái giao diện mà mình đang sử dụng. Mình sẽ có các mục như là Quick Note nè, để mình có thể ghi chú nhanh những cái nội dung gì đó. Thì mình cũng đã cắt những cái nội dung mình note vào những cái phần khác rồi. Tiếp theo phần Dashboard, thì đây là cái tổng quan chung của cái website của mình. Mình có thể xem được những cái thông tin của mình. Rồi, tiếp theo là cái phần personal. Đây là cái công việc cá nhân của mình sẽ làm ở cái mục này. Rồi, phần plan business, đây là cái công việc mình ở công ty, mình sẽ note ở đây. Tiếp theo là phần finance, đây là cái phần quản lý chi tiêu của mình. Rồi, cái mục cuối là cái mục fashion này. Thì cái mục fashion này mình dạo gần đây mình ít cập nhật nên là có lẽ trong video này mình không chia sẻ nhiều, cũng như là như ban đầu mình có nói mình ứng dụng vô 3 phần mà mình không có nói cái mục này. Thì chút xíu mình sẽ cho các bạn xem sơ một xíu thôi, nó cũng không mất quá nhiều thời gian, mình cũng không nói nhiều về nó. Rồi, thì 3 cái mục personal, business và quản lý chi tiêu, thì 3 cái này mình đều tâm đắc, nhưng tâm đắc nhất đó chính là phần quản lý chi tiêu. Mình sẽ giới thiệu phần quản lý chi tiêu trước nhé, là phần finance. Ok, thì như các bạn thấy mình sẽ có một cái giao diện như thế này. Mình không có làm cái cover ở đây ha. Thì nếu các bạn nào muốn đổi cover mình cứ chọn add cover ở đây là được. Và ở đây có các icon nè, thì mình sẽ để được hiển thị trên đây. Thì mình có thể change các icon khác nhau mà
trên Notion có sẵn, hoặc là bạn có thể upload bằng cái hình ảnh này, hoặc bằng cái đường link hình ảnh nào đó bạn thể trên đây cũng được, thì nó sẽ tạo cho các bạn một cái màu sắc tươi mới và đẹp ở trên cái ứng dụng của mình. Rồi thì ở đây mình sẽ chia ra 3 phần. Đầu tiên là cái phần liên quan đến thẻ tín dụng. Thì hiện tại mình đang sử dụng 3 loại thẻ là SCB nè, Standard Chartered và HSBC, và 3 cái thẻ tín dụng này để đảm bảo tránh trường hợp mà mình thanh toán chậm á, hoặc là mình thanh toán trễ hạn á, mình sẽ dễ bị nợ xấu, nên là mình phải lên một cái kế hoạch để mình kiểm tra và mình thanh toán đúng hạn. Rồi thì ở đây mình mới tạo ra 3 thông tin thôi, và mình đang ở chế độ là Board Review, và mình sẽ có phần No Status này, Interest và Complete. Rồi thì phần No Status này có nghĩa là nếu mà ví dụ mình qua tháng 7 á, mà mình chưa lên được cái khoảng thời gian, có nghĩa là sao kê chưa lên, mình sẽ tạo lên cái mục này. Rồi sau đó thì khi nào mình bắt đầu mình lên được cái mục, có nghĩa lên khoản tiền, lên khoảng thời gian rồi á, mình sẽ đưa vô phần Interest này, và khi mình thanh toán hoàn tất rồi thì mình sẽ để phần Complete. Rồi mình sẽ cho các bạn xem xong xem chi tiết ở bên trong từng mục nha. Ví dụ mình có một cái SCB, hiện tại mình đang trong cái giai đoạn là cần thanh toán nè. Rồi đầu tiên thì mình sẽ một cái logo nha. Thì để nhận diện là của SCB thì mình để cái logo của ngân hàng luôn. Rồi tiếp tục là mình sẽ để cái tháng mà mình cần thanh toán nè. Status thì mặc định mình cứ kéo là sẽ vô đúng cái status mình cần. Rồi ngày lên sao kê là của mình là ngày 25 tháng 6, và hạn thanh toán của mình là ngày 10 tháng 7 năm 2021. Thì tổng cái số tiền mình cần thanh toán là mình đang nợ của ngân hàng SCB là 1,5 triệu. Đó mình sẽ đóng ở đây. Rồi khi nào mà mình thanh toán hoàn tất xong rồi, mình có thể nhấn tích vô cái phần này, done này, thì lúc này nó sẽ ẩn đi trên cái board của mình. Thì bởi vì mình muốn lưu trữ luôn từng tháng mình đã sử dụng bao nhiêu á, nên là mình sẽ để trên board luôn. Thì cứ mình tạo một cái mới xong mình hoàn tất xong rồi mình sẽ tích vô thì nó sẽ ẩn đi. Ví dụ như cái khoản HSBC này nè, mình đã thanh toán xong rồi, bây giờ mình có thể ẩn nó đi. Rồi thì nó sẽ không có hiện lại trên đây nữa. Rồi tiếp theo là cái phần dòng chi tiêu. Thì dòng chi tiêu của mình đang ở cái chế độ là Calendar. Thì Notion rất là hay nha, mình sẽ có rất là nhiều chế độ mình có thể tạo nè. Ở cái phần chi tiêu này mình đang ở hai chế độ, đó là Calendar và Table View. Ngoài ra bạn có thể add ra thành các loại như là Board View, Timeline, List hay là Gallery gì đó. Thì tùy theo cái nội dung mà các bạn làm ha, thì mình muốn nó theo cái phong cách nào thì các bạn sẽ lựa chọn nha. Thì đối với phần quản lý chi tiêu của mình á, mình nghĩ mình sẽ xem hai chế độ thôi là Calendar View và Table View thôi, thì nó sẽ tiện cho mình. Đầu tiên các bạn thấy này, đang ở chế độ là Calendar View. Thì mình những cái ngày á mà mình sử dụng tiền gì á, mình thanh toán, mình tốn tiền á, mình sẽ add thêm ở đây nè. Ở đây sẽ có nhu cầu mà add thêm ha, thì mình sẽ add thêm và mình sẽ ghi nội dung. Ví dụ đi, mình sẽ cho các bạn xem chi tiết một nội dung nha. Đó là LG Stone 3 FN6 mình mua vào cái ngày 8 tháng 6 nè. Rồi thì đầu tiên là nó cái date mà mình đã thêm vô, thì cái mặc định này mình cứ chọn cộng đúng ngày nào thì nó sẽ hiển thị đúng ngày đó. Tiếp theo là cái tag. Thì tag này mình đã tạo thêm rất nhiều tag, là các bạn cứ gõ thêm, ví dụ như là coffee, mình ghi chữ coffee đi ha, thì nó sẽ tự động create cho mình. Còn nếu không thì mình bỏ một cái enter một cái thì nó sẽ create ra. Thì ăn sáng, ăn trưa, ăn chiều gì đó mình cứ tạo những cái tag cơ bản, mình cứ chọn vô là được. Thì cái này là mình đang mua sắm, mình để một mua sắm. Số tiền của cái phần mà mình chi tiêu mình sẽ ghi. Thì cái LG Stone 3 FN6 này thì như video trước mình đã làm á, thì mình mua nó 1.350.000 thì mình sẽ để trong đây luôn, là mình biết là tháng đó mình đã có chia ra phần này. Rồi tiếp theo cái phần ghi chú, cái phần mua sắm này có cái gì đặc biệt mình có thể ghi chú vào đây, còn không có thì thôi mình cứ để trống. Rồi về hình thức thì mình sẽ có cái hình thức là thanh toán bằng tiền mặt nè, thanh toán bằng thẻ nè, thanh toán bằng ví điện tử gì đó, mình cứ chia theo mục đó. Thì các mục mà bạn muốn làm như thế nào á thì mình cứ chọn là được. Thì ở những cái mục này nè, nó sẽ có những cái loại điền khác nhau, giống như một cái loại test number nè, chọn select, multi select, test personal gì đó vân vân, rất là nhiều luôn. Thì mình muốn nhu cầu theo thông tin thế nào thì mình cứ chọn theo cái trường thông tin tương ứng là được. Khá là hay đúng không các bạn? Trường hợp bây giờ mình muốn biết được tổng cái số tiền mà mình đã nót từ trước đến giờ,
thì mình sẽ xem ở cái trạng chế độ là table view. Đây là cái list mà nó rất là dài luôn, thì mình thường mình sẽ không có sử dụng cái dạng này đâu, bởi vì mình trừ khi nào mình muốn xem cái tổng nè, cái số tiền mình đã sử dụng nè, mình quản lý chi tiêu, mình có sử dụng chung với một người bạn nữa, thì nên là mình tạo một cái mục là bạn thân. Và hiện tại do cái tháng này hai đứa mình không có chi tiêu gì với nhau do dịch, nên là mình không có nói gì thêm ở đây. Rồi bây giờ mình sẽ qua cái nội dung tiếp theo là phần quản lý công việc ở business của mình. Phần này mình sẽ hơi che một tí xíu nha các bạn nha, bởi vì sẽ có những cái mục mà nó mang tính liên quan đến cái bảo mật của công việc hết, nên là mình sẽ không để cho các bạn thấy rõ chi tiết. Đầu tiên mình sẽ có những cái mục như mình đang để mục now này, thì ở đây mục now có nghĩa là những cái mục mà mình cần làm trong cái tuần đó, hoặc là những cái công việc nào mình chưa làm sắp diễn ra, thì bao gồm nè, việc mình sẽ training nè, thì hiện tại mình là trainer ở một công ty công nghệ nha các bạn nha, thì nên là nội dung chính của mình là training. Tiếp theo là cái mục báo cáo hàng tuần nè, viết tài liệu, thì nếu trong cái quá trình làm việc có một cái tài liệu nào cần viết thì mình sẽ làm ở đây. Thì những cái mục mà được hiển thị trên đây ở đâu ra, thì đó là cái nội dung ở bên dưới, nội dung công việc của mình. Đây là những cái tab mình đã làm. Đầu tiên là mình sẽ có cái mục là training, là mình sẽ training những cái đối tác nào. Thì đây là cái danh sách của mình ha, thì chắc chắn mình đã làm mờ rồi. Thì bây giờ mình muốn thêm một cái đối tác mình sẽ như thế nào, mình chỉ cần chọn anh new ở đây. Rồi thì nó sẽ có những cái dòng đó mình gõ, thì các bạn muốn nhìn view rõ hơn những cái mục mà mình để mình sẽ nót ở đây nè. Đầu tiên là cái phần tên của cái đối tác mình sẽ gõ ở đây, ngày mình sẽ thực hiện nè, rồi cái ngân hàng của đối tác đó, rồi những ghi chú nào có mình đặc biệt hơn mình có thể ghi ở đây, hoàn tất hay chưa mình có check vô. Rồi cái dòng sản phẩm mà mình sẽ training cho đối tác đó là sản phẩm gì, rồi có dùng sim hay không, status gì đó, điện thoại hoặc là thông tin liên hệ, địa chỉ của đối tác nè, số lượng mà mình sẽ training đối tác đó là bao nhiêu thành viên, mình sẽ note ở đây luôn để mình có thể xem sơ tổng bộ qua ở cái mục này. Rồi thì mình cứ thêm vô, xong là mình cứ khoát ra thì nó sẽ thêm cho mình. Tiếp theo là những cái phần nội dung như viết tài liệu hoặc báo cáo như các bạn thấy ở trên đó, thì mình có những cái nội dung nào mình có làm mình sẽ note ở đây, thì lúc đó những nội dung nào gần tới ngày làm mình sẽ nó hiển thị lên cái list now cho mình để mình thực hiện. Ngoài ra mình sẽ có một cái ví dụ cho các bạn nha. Đầu tiên đó cái phần công việc mình cũng cần làm nè, thì trong thông tin ngoài những cái mà mình đã để sẵn, những cái trường mình để sẵn rồi, mình có thể note thêm chi tiết đối với từng đối tác. Ví dụ như cái checklist công việc cần làm nè, thì những cái công việc mình cần làm cơ bản là liên hệ đặt lịch training nè, chuẩn bị tài liệu training nè, gửi mail hoàn tất training, thì đó những cái mục cơ bản mình sẽ check cho mình đã làm được mục nào, hoặc có điểm đặc biệt gì. Thì đặc điểm đặc biệt này sẽ có những cái phần mà mình ẩn đi, thì mình muốn xem thì mình có những cái phần này nó sẽ sổ xuống cho mình, thì mình sẽ thấy được những cái nội dung mà mình ẩn đi. Thì đó là một trong những cái phần khá hay mà mình rất thích ở Notion, bởi vì không phải là cái gì mình cũng muốn show lên đây tất cả. Versional của mình thì sẽ có cái list công việc như thế này đây, thì mình cũng có chia một now, một soon, một task chưa hoàn tất luôn, và ngoài ra mình có một về YouTube của mình nữa. Rồi đầu tiên là công việc cá nhân của mình sẽ có những cái plan ở trên YouTube nè, Instagram, Facebook, và cái plan gần nhất của mình gần đây đó là YouTube, là mình sẽ làm một cái video mình đã làm gì được với Notion. Thì ở những mục này mình cũng có các phần liên quan luôn. Nói chung là tùy những công việc khác nhau mình sẽ có những trường thông tin khác nhau này, giống như cái ở đây công việc của mình thì đây là cái phần YouTube nè, mình sẽ chia task ra YouTube, Instagram, Facebook, video gì đó vân vân, hoàn tất hay chưa nè, link nè, nếu mình làm video mình sẽ gắn link vô đây. Rồi lý do gì đó nếu mình có mình cứ ghi ngày hoàn thành và ngày thực hiện thì mình sẽ ghi để mình biết khi nào mình hoàn tất hoặc khi nào mình bắt đầu cái công việc đó. Rồi phần nào thì nó sẽ chỉ cho mình có thể mình xem được cơ bản những công việc mình cần làm và thực hiện trong cái ngày, rồi công việc trong tuần tới nè, hoặc là những cái task nào mình chưa hoàn tất được. Rồi tiếp theo là phần YouTube, thì những cái video nào mình ra gần đây thì mình sẽ đăng lại trên đây để mình theo dõi những thông tin này. Thì ở phần YouTube này thì các bạn thấy hình khá đẹp mà, thì mình sẽ nhấn vào đây cho các bạn xem thử một cái nha. Rồi thì đó là những cái phần chi tiết, giống như là mình tạo video ngày nào nè, rồi sau đó ngày xuất bản nè, thì đó cái ngày mà mình đã đăng video và cái link video đó là gì, thì mình sẽ có cái status nữa
thì status này mình cũng không có để lắm. Rồi tiếp theo là cái thumbnail mà mình đã sử dụng cho cái video đó, mình sẽ để ở đây để mình có thể nhìn sơ tổng bộ lại những cái thumbnail, mình xem coi nó có đồng bộ hoặc là mình qua từng thời gian nó đã thay đổi như thế nào thì mình có thể xem sơ trên đây luôn. Cuối cùng cái phần mà ban đầu mình không có nhắc tới đó là phần dashboard. Phần dashboard này là cái phần mà trang chủ mà mình muốn làm cho kiểu nó đẹp á, cái Notion của mình á, thì mình có thể xem tổng quan những cái mục trong như personal nè, brand business nè, và cái phần finance thì mình không có để trên đây bởi vì nó là khá là bự. Nếu mình để trên đây thì nó kiểu là nó quá đầy cái trang, và cái trang của mình á, nếu mình làm càng nhiều càng màu mè, cái dashboard này càng nặng á. Mặc dù Notion khá là đơn giản nhưng mà khi các bạn ứng dụng tất cả những cái đơn giản mà Notion họ đưa ra thì nó vẫn làm cái trang dashboard của mình nặng bình thường. Đầu tiên là mình có asset cover, thì trước đó những cái phần khác á mình ít asset cover lắm, thì dashboard mình muốn đẹp hơn mình là asset cover vô. Cái phần icon mình để biểu tượng là 100, là mình hy vọng là mình hoàn thành 100% các bạn nào. Rồi đầu tiên là cái mục business là cái mục quan trọng, bởi vì mình sẽ làm việc từ thứ 2 đến thứ 6 và đó là chiếm phần lớn thời gian của mình, nên là mình sẽ để ưu tiên trên đầu hơn để mình biết được ví dụ trong những ngày thứ 7 chủ nhật cuối tuần đó, mình sẽ xem được tuần sau mình sẽ có công việc gì và mình cần làm gì ha. Rồi tiếp theo là cái phần personal cá nhân hơn tí xíu, thì mình chỉ thường làm những công việc này vào thứ 7 hoặc chủ nhật thôi, thì mình sẽ xem trên đây. Rồi và mình đã làm cho cái trang dashboard của mình nó đẹp hơn một xíu, đẹp đối với bản thân mình thôi nha, còn không biết thấy đẹp hay không. Đầu tiên là cái phần relax nè, thì mình sẽ có phần nhạc, thì mình khá thích những cái bài hát của Win, thì mình khá thích bạn này, bài nhạc khá là hay luôn, nên là mình đã để cái tất cả bài hát của bạn đó trên cái list relax của mình. Tiếp theo là cái phần daily plan, thì daily plan này thì nó chỉ phù hợp. Tiếp theo mình để cái picture và để mình biết được ví dụ ai đó có nhìn thấy được cái dashboard này thì mình có thể quảng cáo mình một xíu, hoặc là giống như cho các bạn xem cái Notion của mình nè, thì các bạn sẽ thấy được cái mặt của mình ở trên đây. Rồi tiếp theo là phần book, đây là cái cuốn sách mà mình đã đọc trong thời gian gần đây, có thể là từ Tết đến giờ các bạn từ Tết đến giờ nhưng mình chưa đọc xong cuốn sách này, bản thân mình khá là lười. Chính vì vậy mà trong cái daily plan của mình nó có phần đọc sách á, thì mình cố gắng hy vọng là mình đọc một ngày là khoảng 30 phút, hai cái phần nhỏ xíu thôi và nó cũng không mất nhiều thời gian, đó phần with note nè. Thì nếu mà các bạn chưa biết cái mục đó mình cần thêm vào đâu á, thì các bạn có thể bỏ vô with note. Mình cái note đây nè, ở đây cái phần style các bạn cứ nhấn một cái dấu sẹt này, thì giống như là nếu các bạn nào là một coder thì các bạn sẽ biết được những cái dấu sẹt này thường nó sẽ ví dụ cho mình được những cái mục hoặc là những cái code nào mà các bạn mong muốn sử dụng á. Thì đây sẽ có những cái kiểu block như là test nè, pay nè, to do list nè, HTML1, HTML2 hoặc những cái mục mà rất là phù hợp với các bạn luôn. Thì tùy theo ứng dụng công việc không mình sẽ chọn, lúc đó mình sẽ note ở đây, note công việc cần làm gì đó, hoặc là những cái nội dung là bạn muốn chụp hình được trên Instagram một cái bức gì đó, hoặc là một cái stop nào đó các bạn muốn đồ, các bạn phải note ở đây, xong rồi sau khi mà bạn về nhà hoặc là khi nào các bạn thời gian á, thì các bạn có thể tinh chỉnh cái nội dung đó đúng vô cái mục mà các bạn cần sắp xếp. Rồi thì cái mục with note thì chủ yếu là vậy thôi, để mình ghi tùm lum gì á trên cái phần with note này. Nó giống như là cái phần note nào hoặc trên Samsung Note gì đó, thì các bạn có ghi chú gì tùm lum đó, sau đó từ từ mình sắp xếp về sau. Thì hay các bạn hay kéo trực tiếp luôn. Thì nếu các bạn muốn làm chi tiết hơn á về những cái mục này thì comment nha, thì lúc đó mình thấy là các bạn quan tâm mình sẽ làm, sơ bộ thôi. Để các bạn có thể hình dung được Notion nó như thế nào. Nhiều khi mà làm chi tiết quá dài á, các bạn sẽ không hết xem. Rồi nội dung cuối cùng cái phần fashion này, mục này mình chia sẻ sơ thôi. Thì cái mục này đây là cái mục tương lai của mình. Mình rất là thích fashion nha các bạn nha. Giống như cái video này nè, mình muốn đẹp hơn tí xíu nên là mình quyết định mình sẽ bán cái áo của Leader. Thì các bạn thấy thích cái áo này á, thì các bạn có thể dưới phần mô tả mình sẽ để lên cho các bạn mua nha, trên Shopee khá là đẹp luôn các bạn nha, vải cũng tốt nữa. Ok, đầu tiên ở cái mục fashion này mình chia ra 3 mục, đó là địa điểm nè, quần áo muốn mua và phần phối đồ.
thì phần phối đồ này mình chưa phối được các bạn nào hết nên là xíu mình sẽ không mở đâu. Rồi đầu tiên là địa điểm, đây là cái địa điểm mà mình muốn đi tới nè. Đây hiện tại mình đang nói hai địa điểm, đó là Bảo tàng Mỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh và Người Tám Chuyện House. Đây là hai cái địa điểm mình thấy khá là đẹp mà mình muốn tới để mình chụp hình. Tiếp theo là quần áo muốn mua. Rồi quần áo muốn mua thì hiện tại mình mới chia ra 3 mục thôi, đó là Uniqlo, Prada và Local Brand. Thì đây là những cái sản phẩm mà mình muốn mua trong tương lai, nhưng mình chưa chắc là 100% mình sẽ mua nha, và mình cứ để lót lại ở đây thôi. Có nghĩa là những cái sản phẩm nào mình thích mình sẽ lót ở đây. Thì Local Brand thì sẽ khá là nhiều những cái hãng và Việt Nam mình đang có, cũng như trên Instagram, Facebook quảng cáo rất là nhiều luôn. Và mình thấy những sản phẩm nào đẹp mình sẽ lót ở đây, để tương lai nếu mà mình thấy mình có khả năng mình chi tiêu mình sẽ mua những cái sản phẩm này. Còn những cái thương hiệu lớn và những thương hiệu mình đang tập trung vô á, thì mình sẽ nót luôn những cái sản phẩm mình mua ở những thương hiệu đó, và chi tiết từng cái thương hiệu, từng cái mục mình muốn mua sẽ có ở đây. Ví dụ như là cái carry pad này đi, và đây là một cái túi mà mình muốn mua nè. Những cái nót thông tin cũng như là tương tự giống như những cái phần khác thôi, mình sẽ tạo giống như là ở đây mình sẽ tạo một cái brand nè, có nghĩa là cái sản phẩm này muốn mua ở brand nào nè, và tag là nó thuộc là quần áo, túi hay giày gì đó, và giá nếu có link mình muốn mua mình có thể nhấn vô luôn thì mới xem được luôn, hoặc đã mua hay chưa mình sẽ tích vô, còn mình chưa mua thì mình cứ bỏ tích như vậy. Và cái mục này thì hiện tại mình cũng không update thường xuyên. Thì đó là tất cả những cái gì mà mình đã áp dụng được Notion vào công việc quản lý chi tiêu nè, công việc cá nhân cũng như là công việc ở công ty của mình. Thì đây là một cái ứng dụng mình thấy nó là khá là đơn giản sử dụng và bao gồm tất cả các tính năng mà các bạn cần thiết, giống như là các mục điền thông tin nè, checklist nè, hoặc là ẩn thông tin, rồi những cái mục như chèn hình ảnh, link, số điện thoại gì đó, vân vân, rất là nhiều luôn. Và Notion đáp ứng được cho mình hết. Nó không giống như những cái mục khác, những cái ứng dụng khác như là Evernote nào mình đã từng sử dụng nè, hoặc là nếu các bạn nào đã sử dụng Trello rồi, hoặc là những cái ứng dụng như Note hoặc là Samsung Note gì đó trên những cái nền tảng khác, thì các bạn thấy thì nó không dễ tiếp xúc giống như là Notion. Thì đó là lý do mà mình nghĩ là các bạn nên sử dụng thử Notion, áp dụng trong cuộc sống mình xem sao. Nó sẽ giúp các bạn quản lý được tất cả các khoảng thời gian, tất cả các cơ sở dữ liệu mà các bạn muốn lưu trữ lại. Thì hiện tại mình đang sử dụng một cái bản free thôi, và mình vẫn làm được những cái nội dung mình cần. Thì nếu mà bạn nào mà có nhu cầu nhiều hơn thì mình có thể update các bản cao cấp hơn, và nó sẽ có những phần chi phí khác nhau. Thì các bạn muốn tìm hiểu và thử Notion thì mình sẽ để link bên dưới nha. Các bạn cứ nhấn vào link, sau đó tiến hành đăng ký và mình sử dụng thử ha. Ngoài ra nếu các bạn có thắc mắc hoặc là các bạn thấy những cái nội dung nào hay trên video của mình á, và mình muốn làm chi tiết hơn cách mình thực hiện như thế nào, thì các bạn cứ để comment dưới video nhé. Thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này của mình, cũng như đã dành thời gian để xem đến cuối video này. Thì nếu thấy video của mình hay thì nhớ like và subscribe cho kênh của mình nhé, và đừng quên follow mình trên Instagram, mình sẽ để ở đây. Cảm ơn các bạn, chào các bạn.